Xin chào tất cả mọi người, lại là Thiên An cùng với bản tin Esports JBO 247. Chúng ta hãy tìm hiểu xem hôm nay có những tin tức gì hot nhé. Low-key đụng độ Damwon Gaming vào 18 giờ hôm nay. Cuối cùng thì điều gì đến cũng sẽ đến. Chiều nay, mùng 7 tháng 10 sẽ diễn ra 2 cặp trận của vòng knockout để xác định 2 cái tên bước vào vòng bảng chung kết thế giới. Trong đó, vào lúc 18 giờ sẽ diễn ra cặp trận đầu tiên giữa Low-key Esports và Damwon Gaming với thể thức BO5. Trận đấu sau đó sẽ là giữa Clutch Gaming và Royal Youth. Dù biết rằng sẽ rất khó khăn, thế nhưng hãy tin tưởng rằng Low-key sẽ làm nên chuyện trong trận đấu vào chiều tối nay nhé. Team Liquid tung ca khúc chủ đề chung kết thế giới 2019 hàng fake. Khác với thông lệ hàng năm, ca khúc chủ đề chung kết thế giới luôn được phát hành trước khi chung kết thế giới diễn ra. Năm nay dù vòng khởi động sắp kết thúc nhưng ca khúc chủ đề vẫn còn là ẩn số. Phía Riot đã thông báo ca khúc chủ đề vẫn sẽ được ra mắt sau khi họ xử lý một số trục trặc, nhưng điều đó cũng không thể khiến người hâm mộ vừa lòng. Vừa qua, người hâm mộ vô cùng bất ngờ khi một ca khúc có tên Burn Gamezone Caps Worlds 2019 League of Legends được phát hành trên YouTube. Nếu chỉ nhìn tên cùng dòng mô tả thì ai cũng nghĩ nó chính là ca khúc chủ đề được chờ đợi bấy lâu. Nhưng khi nhìn đến tên nhà phát hành cũng như thưởng thức video thì người hâm mộ lại ngỡ ngàng. Hóa ra đây chỉ là một cú lừa từ Team Liquid. Còn nội dung ca khúc thì không thể cà khịa hơn. Quả lừa này được MC LCS và người phỏng vấn Overly May trình bày với phong cách lầy lội và biểu cảm hài hước. Giai điệu của Burn tuy không thể trở thành siêu phẩm nhưng lại là sự kết hợp độc đáo với phần sau là ca khúc KDA nổi tiếng. Nội dung chỉ đơn giản là những lời nhắn nhủ thân thương từ Team Liquid để các đối thủ cùng bảng. Nhà vô địch Invictus Gaming cũng trở thành tiêu điểm cà khịa sau khi lỡ để thua 1-3. Thậm chí những chú ngựa còn sẵn tiện khịa luôn LMS khi khu vực này vừa bị Riot giải tán cách đây không lâu. Dù là sản phẩm chỉ mang tính chất giải trí, nhưng ca khúc này cũng nhận lại khá nhiều lời chê bai vì làm lố, khinh thường đối thủ. Người hâm mộ đang chờ xem những chú ngựa sẽ chạy được bao xa tại chung kết thế giới năm nay khi Team Liquid nằm ở bảng D cùng hai đối thủ khác khá mạnh là Invictus Gaming và AHQ. Hy vọng với sự gáy sớm và tự tin của mình thì Team Liquid có thể làm nên cơm cháo, và nếu một điều kỳ diệu nào đó xảy ra giúp Team Liquid lên ngôi vô địch thì có lẽ ca khúc Burn này sẽ soán ngôi luôn ca khúc chủ đề chung kết thế giới năm nay. Đấu tập toàn thua, G2 Jankos lên stream than thở. Trước khi chung kết thế giới 2019 bắt đầu, hầu hết các thành viên G2 Esports đều chia sẻ rằng mục tiêu của họ là chức vô địch thế giới. Họ nói một cách cực kỳ chắc chắn và những tuyển thủ như Jankos hay Perth đều cực kỳ tự tin trong việc chiến thắng mọi đối thủ. Tuy nhiên mới đây thì anh chàng Giang Văn Cốt đã vừa mếu máo tâm sự trên stream rằng đội tuyển của anh đã có những kết quả đấu tập cực kỳ tệ với các team châu Á. Jankos chia sẻ, mọi người đều nói rằng các đội phương Tây có thể đánh bại mấy đội châu Á, kiểu như chúng tôi có thể thắng được Hàn Quốc rồi Trung Quốc các thứ. Và rồi chúng tôi mới đấu tập với các đội châu Á xong rồi. Chúa ơi, họ thật sự chơi cực kỳ giỏi luôn. Bọn tôi đã gáy quá đà rằng G2 rất mạnh, nhưng rồi mấy team châu Á đánh hay vãi cả trưởng luôn. Cứu tôi với, bọn tôi đánh tập toàn sấp mặt thôi. G2 Esports đang được đánh giá là cực kỳ mạnh, nếu không muốn nói là mạnh nhất ở chung kết thế giới 2019 lần này. Hẳn phải là những trận đấu thất bại nặng nề lắm mới là một con người luôn tự tin, tinh thần thoải mái như Jankos phải giờ khóc giờ cười chia sẻ như vậy. Không biết đội nào có thể hủy diệt G2 Esports trong thời điểm hiện tại. Tuy nhiên thì đấu tập và đánh trên sân khấu là khác xa nhau. Mọi chuyện có lẽ chỉ thực sự ngã ngũ khi chung kết thế giới bắt đầu mà thôi. Tinikun thừa nhận Optimus khó có thể tiếp tục thi đấu, khuyên nên làm streamer hay huấn luyện viên trong tương lai. Bên cạnh hành trình chung kết thế giới của hai đại diện Việt Nam bên trời Âu, các fan Liên minh huyền thoại Việt Nam hiện cũng đang có một chủ đề rất đáng để quan tâm, đó chính là tương lai của Optimus, hay còn được gọi với biệt danh giáo sư 10 tỷ. Cụ thể, ngay sau tuyên bố rời khỏi Team Flash khi thất bại trong việc giành được một tấm vé tới chung kết thế giới, tới nay Optimus vẫn chưa hề có công bố chính thức nào về tương lai của mình. Và mới đây, chủ đề này cũng đã thu hút được sự chú ý của các fan hâm mộ khi được nhắc tới trong một buổi talk show giữa cựu bình luận viên Khánh Hiệp cũng như huấn luyện viên Tinikun bên phía GAM Esports. Ở đó, Tinikun cho rằng hồi đầu mùa nhận thấy GAM đang thiếu đi một thủ lĩnh thực sự, anh đã có ý định tái hợp với Optimus cũng như tạo ra một dàn siêu sao gồm toàn những danh thủ như Levi, Zeros, Optimus. Tuy nhiên, vì một số vướng mắc không thể giải quyết liên quan tới hợp đồng nên thương vụ này đã đổ bể. Và giờ đây, khi GAM đang chuẩn bị chinh chiến nơi trời Âu và giành chức vô địch VCS, thì Team Flash cũng như Optimus lại ngậm ngùi ôm thất bại muối mặt và vẫn chưa thể tìm lại cơ hội tới với chung kết thế giới. Sau một mùa giải, theo như ý kiến của huấn luyện viên Tinikun, đã rời Team Flash rồi thì Optimus sẽ rất khó có khả năng làm game thủ hay theo đuổi con đường thi đấu chuyên nghiệp và leo tới đỉnh cao. Vì đơn giản, nếu tiếp tục con đường này, Optimus sẽ phải luyện tập với cường độ rất kinh khủng, đặc biệt là khi kỹ năng của anh chàng đang có dấu hiệu mai một. Chưa kể, Optimus cũng đang là một trong những người chơi già nhất tại VCS hiện nay nữa, bất chấp việc anh chàng mới chỉ 23 tuổi.
Và chính bản thân Optimus trong một lần livestream cũng từng nói rằng nếu bạn già hơn mà vẫn muốn thi đấu chuyên nghiệp thì kỹ năng cũng phải cố gắng không để lứa trẻ bỏ quá xa. Đồng thời phải có một đầu óc chiến thuật vô cùng kinh khủng nữa. Còn ở thời điểm hiện tại, theo quan điểm của Tiny Kun, Optimus có lẽ nên dừng sự nghiệp thi đấu của mình và chuyển sang làm một streamer hay YouTuber, hoặc thậm chí là huấn luyện viên của các đội tuyển Liên minh huyền thoại thì sẽ tốt hơn. Tiếp tục làm game thủ chuyên nghiệp sẽ ảnh hưởng khá nhiều tới những cơ hội đã được liệt kê ở trên của Optimus, và chưa kể thu nhập của nó cũng không thể sánh bằng khi làm streamer hay huấn luyện viên nữa. Dẫu sao thì đấy cũng mới chỉ là quan điểm của huấn luyện viên Tiny Kun về tương lai của Optimus mà thôi. Còn quả thực, xét trong bối cảnh hiện tại, sẽ rất khó để Optimus có thể lập lại một team mới và đánh lên từ VCSB như đã từng làm với Sky Gaming Đắk Lắk trong quá khứ. Còn các đội tuyển top đầu của VCS có lẽ cũng chẳng thiếu những người chơi đường giữa để giáo sư có thể gia nhập. Gam đã có Kiaya, và có lẽ bản thân Tiny Kun cũng không còn khao khát Optimus như đầu mùa nữa khi đội tuyển này đã rất ổn định. Evos thì có địa 1 đầy tài năng, trong khi chắc chắn Dashing Buffalo và Loki Esports cũng đều tin tưởng vào những Naun hay Artifact. Các bạn có thấy những tin tức vừa rồi thú vị không ạ? Nếu có, đừng quên like và share cho JBO247 nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.